Rồi nó bắt đầu nó thả, nó thọc cái giời. Oh my god. Rồi chết mẹ, rồi bự xuống rồi, bắt đầu cái dòi nó sát đào xuống rồi, xuống tới đâu là nó hút lên tới đó. Đường chạy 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 chạy, run run. Quá trời. Nhảy dù càng nhảy càng teo, thằng lính dù nào nói khi nhảy dù chim không teo là thằng đó xạo.